Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao vào những lúc tuyệt vọng nhất, khi cả thế giới dường như quay lưng, bạn lại cảm thấy một điều gì đó rất sâu bên trong mình bừng lên, như một đốm lửa âm ỉ giữa đêm tối? Không phải ai cũng hiểu được bí mật này, nhưng sự cô đơn tột cùng chính là tấm gương phản chiếu rõ nhất bóng dáng của Phật trong tâm bạn. Khi không còn ai bên cạnh, khi điện thoại không reo, khi không còn tin nhắn hỏi thăm và căn phòng trở nên im lặng đến mức bạn nghe rõ từng nhịp tim, đó không phải là sự bỏ rơi, đó là sự thanh lọc. Trong Kinh Tứ Niệm xứ, Đức Phật từng nhấn mạnh về quán thân trong thân, nghĩa là quay vào trong, quan sát chính mình như thể không còn gì khác tồn tại. Cô đơn, nếu bạn dám nhìn thẳng vào nó, không phải là sự trống rỗng mà là cánh cổng dẫn tới chân tâm. Nghịch cảnh không phải là trừng phạt mà là lời mời. Một lời mời thiêng liêng để bạn quay lại, buông bỏ mọi ảo tưởng bám víu vào người khác và bắt đầu nhìn thấy ai là người luôn hiện diện không rời, chính bạn và Phật tính trong bạn. Bạn nghĩ người khác bỏ rơi bạn ư? Không, họ chỉ hoàn thành vai trò của mình trong kịch bản nghiệp quả mà chính bạn đã viết từ kiếp trước. Khi những người thân yêu quay lưng, đó không phải là mất mát, mà là một phép thử. Bạn có còn xem tình thương là sự trao đổi hay đã sẵn sàng yêu mà không cần điều kiện? Đây là lúc Phật gần bạn nhất. Vì chính trong mất mát, bạn mới thấy được cái không mất. Chính trong khổ đau, bạn mới thấy rõ điều không khổ. Trong Kinh Pháp Cú, câu 277 có viết: mọi pháp hữu vi đều vô thường. Khi thấy điều này bằng trí tuệ, người ấy sẽ chán ngán khổ đau. Đó là con đường thanh tịnh. Bạn đang bước đi trên con đường ấy mà không hề hay biết, và từng bước cô đơn đang đưa bạn đến sát bên cửa giải thoát. Đừng cố níu kéo những bàn tay đã rời đi. Mỗi sự rời xa là một món quà, một cơ hội để bạn thấy rằng không ai có thể ở lại với bạn mãi, trừ khi đó là chính bạn và sự tỉnh thức trong bạn. Có một sự thật gây sốc mà ít ai dám đối diện. Bạn có thể sống cả đời giữa hàng trăm người, nhưng vẫn lạc lõng vì bạn chưa từng hiện diện thực sự với chính mình. Trong khi đó, người ngồi một mình trong im lặng, không lời an ủi, không tiếng vỗ về, nhưng biết hướng tâm vào hơi thở, vào từng chuyển động của tâm, người đó đang sống cùng Phật trong từng giây. Bạn không cần chuỗi tràng dài, không cần chùa lớn, không cần tiếng tụng rền vang. Khi bạn im lặng và nhìn sâu vào một cảm xúc khởi lên mà không phán xét, bạn vừa thực hiện một pháp hành sâu sắc mà nhiều người tìm kiếm cả đời không thấy. Đừng mong cầu ai đó đến và chữa lành cho bạn, vì không ai có thể. Họ chỉ có thể đi cùng bạn một đoạn. Còn sự chữa lành thực sự xảy ra khi bạn chịu ngồi xuống, đối diện với vết thương trong mình như một vị Bồ Tát đang nhìn đứa trẻ lạc lối. Không phán xét, không bỏ rơi, chỉ có sự hiện diện trọn vẹn. Và rồi sẽ có lúc, trong đêm khuya, bạn sẽ thấy một kỳ lạ. Không còn ai xung quanh, nhưng bạn lại không thấy cô đơn nữa. Vì bạn đã cảm nhận được sự sống nhiệm màu trong từng hơi thở, từng giọt nước chảy, từng tiếng chim khuya. Và bạn biết, mình không còn cần ai để thấy đủ đầy. Đó không phải là sự lạnh lùng, đó là sự giác ngộ. Khi bạn không còn sợ cô đơn, bạn trở thành người không thể bị ràng buộc. Khi bạn hiểu rằng sự tĩnh lặng là tiếng nói của vũ trụ, thì chính bạn đã chạm được vào tâm Phật. Vậy nên, lần tới khi không còn ai bên cạnh, khi bạn cảm thấy như thể mọi kết nối đã đứt lìa, hãy dừng lại, đừng chạy trốn, hãy ngồi xuống, cảm nhận, quan sát. Và nhớ, chính trong khoảnh khắc ấy, bạn gần Phật nhất. Dám không? Dám bước vào khoảng trống đó, không cần ai dẫn lối và tự mình bước tới, vì Phật không ở đâu xa. Phật ở ngay bên trong sự tĩnh lặng mà bạn luôn cố tránh né.